lòng thân mến. Đây giây phút hồn tôi nghe chan chứa hương đời. Nhạc lời êm ái tôi ca ấm vành môi, mong sao đến bên người. Bạn là trăng sáng trong đêm tối hồn tôi, soi lên bao ánh cười. Bạn là hoa thắm trên hoang vắng tình tôi, vun lên một mùa mới. Gặp nhau năm ấy trao câu hát làm tin, đem cùng phím gieo tình. Cùng yêu sông núi, yêu duyên nước trời xanh, yêu hương lúa thơm lành. Đời ta chung hướng, bao nhiêu ý chờ mong xây đắp lên mái tranh. Để cùng vui sống say sưa đón bình minh, chứa chan mộng ngày xanh. Tôi đang còn ghi nhớ đêm nào trời đẹp màu nắng, ta cùng hòa nhịp đồng tâm trong câu. Ôi không gì êm ấm cho bằng tình bạn vừa kết tâm đầu, rồi hẹn đừng có xa nhau. Bạn lòng thân mến, tôi đây hiến bài ca, mong ai hát vui hòa. Bạn là xuân thắm cho tôi đón nhiều hoa, gieo hương mái tranh nhà. Rồi ta cùng ngắm đôi chim lướt trời xa, say sưa muôn tiếng ca. Để hồn vui nhớ câu mong ước ngày xưa, nay dâng đẹp tình thơ. Đó là lớp mấy Cảnh? Đây là lớp 6, 6 à, quên, 8, 8 A3. Thôi, coi lần nữa coi. 572, mà số 60 á, thì tên của nó là phải tên Sĩ, tên Vĩ, tên gì á, chứ không thể là tên Ánh, là tên... Cái phù hiệu tôi nhớ là phải may vô áo hả? À, cái phù hiệu... Trước 75 á, còn may vào trong cái áo. Sau 75 là mỗi lần đi vô là cái liếm lưỡi trong chết rồi cái đi. Đi ngang qua cụ tỉnh nó rất trả chứ. Thành tích có cao bằng tướng không? Còn kém còn lắm. Không nhỉ? Yeah. Tướng còn đây không? Thành tích về là tướng. Cái gì mà còn thường với kém không nhỉ? Có bố rồi chị hả? Là sao nào? Cảnh. Cái gì mà toàn thường với kém không vậy nè? Cao sinh cát nè, có bố Lý Hóa, cao sinh cát bố của người. Cố gắng gì nữa nè? Sao cái gì mà cần cố gắng thêm? Dạ, cần cố gắng thêm dạ. Ok. Thành tích học kém có được lên lớp không? Lên chứ. Không, cuối cùng phê còn kém. Mình tới hạng 44 trên 60. 44. Vẫn còn khá. Chưa đổi sổ là hay rồi. 60, chưa đổi sổ. Được lên lớp nhá. Nhưng đám bạn đây có người nào ngoài Liên bị tù không? Ai còn ở tù chưa? Chắc không ai đâu. Em nghĩ không, mình cũng bị tù vượt biên. Bến Tre. Hiền mời các bạn ta uống ly nước, ăn miếng bánh nhá. Bánh. Nhiều cho. Đi sang ta xuống là ngon này. Ít mời người á, không phải.
Ngày mai chúng mình được ăn New Year ở nhà anh Lộc thì lúc đó lại mời chị Huyền với anh Tín với anh Cảnh lại nha. Này có tố hoa lâu lắm rồi không gặp. Năm mới mình chúc thọ nhau nhá. Rồi. Người cao niên, cao niên chúc thọ là phải rồi. Thế anh là mừng 60 tuổi. Thế anh mừng 60 tuổi. 63. 60 thôi. Nói bớt ba cái kia đi. À, đại diện 4 ly thôi. Tướng muốn lấy ly nào tướng? Tướng tướng muốn ly này hay là ly này? Đâu có tướng đâu. Tướng có tướng này. Đó tướng có trà nè. Cục pin nó không có hiện. Nhà làm đấy nhá. Cầm lên để. Cái này một đây là một trong những món mà sau Covid 3 năm rồi mà tôi cũng không bỏ nhà này tôi đi được đấy. Bánh phu thê hả? Bánh su xê, bánh su xê. Thiếu màu xanh. Thiếu là nhìn trò dễ sợ. Mời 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 giờ đấy, đây giờ giờ lấy thế nào? Ôi giờ lại uống cái bò cái bò đó. Ai ai mời mời nghĩa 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 cho mọi cái này. Dạ mời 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 các bạn. Còn nhớ cái nội dung nội quy của trường Chu Văn An không? Không. Chắc mình không biết. Google nhiều khi có. Google. Đó, không ai, ta hỏi mấy anh lớn chắc chắn có mà. Vi phạm nội quy có thể bị phạt bằng cách phê điểm số, cấm túc hoặc đưa ra hội đồng kỷ luật. Trời ơi dễ sợ quá. Học sinh Chu Văn An lập được thành tích đáng kể, có thể được phê điểm tốt, ghi tên lên bảng danh dự. Wow, ai được vậy ta? Ban khen trước các bạn hoặc trước hội đồng giáo sư. Wow. Thật Tuấn được lên bảng danh dự đứng nhất năm lớp lớp 7 và lớp 8. Mà mình hỏi coi con mấy mấy bạn học mà. Bạn lòng thân mến, đây giây phút hồn vui nghe tràn chứa hương đời, nhạc lời êm ai tôi ca ấm vành môi, mong sao đến bên người. Bạn là trăng sáng trong đêm tối, hồn tôi soi lên bao ánh tươi. Bạn là hoa thắm trên hoang vắng, tình tôi vun lên một mùa mơ. Gặp nhau năm ấy trao câu hát làm tin, đeo cùng phím gieo tình, cùng yêu sông núi, yêu duyên nước trời xanh, yêu hương lúa thơm lành. Đời ta chung hương bao yêu như chờ mong, xây đắp lên mái tranh để cùng vui sống, say sưa đón bình minh chưa chan mộng ngày xanh. Tôi đang còn ghi nhớ sớm nào trời đẹp mùa nắng, ta cùng hòa nhịp đồng tâm trong câu. Ôi không gì êm ấm cho bằng tình bạn vừa kết tâm đầu, rồi hẹn đừng có xa nhau. Dường có xa nhau, bạn lòng thân mến, tôi dâng hiến bài ca mong ai hát vui hòa. Bạn là xuân thắm cho tôi đón nhiều hoa, gieo hương mái tranh nhà. Rồi ta chung ngắm đôi chim lướt trời xa, say sưa muôn tiếng ca, để hồn vui nhớ câu mong ước ngày xưa, nay dâng đẹp tình thơ. Đang còn ghi nhớ sớm nào trời đẹp mùa nắng, ta cùng hòa nhịp đồng tâm trong câu, trong câu. Ôi không gì đêm ấm cho bằng tình bạn vừa kết tâm đầu, rồi hẹn đừng có
có xa nhau, đừng có xa nhau bạn lòng thân mến. Đây tôi hiến bài ca mong ai hát vui hoa, hát vui hoa. Bạn là xuân thắm cho tôi đón nhiều hoa, gieo hướng mái tranh nhà. Rồi ta chung ngắm đôi chim lướt trời xa, say sưa muôn tiếng ca. Để hồn vui nhớ câu mong ước ngày xưa, nay dâng đẹp tình thơ.